Ổi lê Đài Loan, dòng ổi được ưa chuộng bởi hương vị chua ngọt vừa phải, thích hợp với nhiều điều kiện khí hậu khác nhau. Với hương vị thơm ngon cùng hàm lượng vitamin C dồi dào thì đây đích thị là một loại cây xứng đáng có mặt trong khu vườn nhà bạn. Cây ổi lê không kén đất, không kén thời tiết, tính chống chịu và kháng sâu bệnh cũng cao nên việc chăm sóc cây ổi lê cũng khá dễ dàng. Với mỗi cây giống ổi lê, sau khoảng thời gian trồng từ 3 tới 6 tháng, bạn đã có thể thu hoạch quả ngọt rồi.